Là các bạn nhìn này, hôm nay thì chúng ta sẽ vào cái phần về chữ tiếp trong cái phần thiết kế của cái Illustrator này. Thì như các bạn đã biết rồi thì trong cái phần chữ của chúng ta, khi mà chúng ta làm ấy, nó có một cái thuộc tính rất là đặc biệt, đó là cách mà chúng ta phải convert chữ. Các bạn ghi biết cách convert chữ như sau. Đây, khi mà chúng ta tích vào đây một cái và chúng ta đánh một cái chữ chẳng hạn. Tại sao chúng ta phải đặt ra cái vấn đề là phải convert chữ? Bởi vì là có một cái đặc biệt là khi mà chúng ta đi in ấn, nếu mà chúng ta copy cái file của chúng ta mà không khéo thì chúng ta đến một cái cửa hàng của người ta và người ta đang dùng trên cái PC của người ta không có phông của mình nhá, thì ngay lập tức khi mà cắm USB vào và bật cái file chính của mình lên thì ngay lập tức nó sẽ nhận cái phông chữ mà của cái máy tính của người ta, và cái phông chữ mặc định đấy như nào thì nó sẽ nhận luôn. Và như vậy thì nó sẽ làm sai lệch cái giá trị về thiết kế của các bạn, nên bắt buộc là trước khi đi ấn thì các bạn phải cho tôi một cái giá trị đó là convert phông chữ. Các bạn nhớ nhá. Có nhiều người ta câu hỏi bảo anh ơi tại sao phải convert phông chữ, trong khi đó em thấy rằng là cái mà phiên bản của mình đã có rồi. Phiên bản của mình là CC 2017, nó đã có tính năng package và nó có tính năng là đưa một cái giá trị phông chữ vào một cái folder nhất định rồi. Thì tại sao phải dùng cái đấy làm gì? Đúng không ạ? Vậy thì các bạn cũng phải nên lưu ý một tí là đôi lúc những cái giá trị máy của người ta không có CC, người ta chỉ có CS6 thôi. Thì sao? Thì chúng ta cũng phải dự phòng những cái giá trị mà chúng ta bị trường hợp này trường hợp kia. Các bạn lưu ý cái việc đấy nhé. Thì cái giá trị đầu tiên các bạn ghi là cách convert chữ, chúng ta chọn vào type, chúng ta chọn vào Ctrl Shift O. Ctrl Shift O chính là clear outline. Nhớ chưa? Chính là convert phông chữ. Convert phông chữ. Biến chữ trở thành đối tượng thường để khi đi nhấn chúng ta sẽ không bị đổi phông. Đấy. Cái tác dụng thứ hai là khi convert phông chữ thì chúng ta sẽ sử dụng được cái gì ạ? Chúng ta sẽ sử dụng được cái brush trong cái phần thiết kế của cái Illustrator. Các bạn ghi đi. Khi convert, tính năng thứ hai là sử dụng được brush. Các bạn nhìn này, Ctrl Shift O thì nó trở thành đối tượng thường, nhìn nào. Và đã trở thành đối tượng thường thì chúng ta có thể chuột phải chọn cái ungroup và chúng ta thích tách cái chữ nào ra, đấy là việc của chúng ta. Các bạn nhìn hiểu cái này không ạ? Cái tác dụng thứ hai của cái convert phông chữ đấy nó có tác dụng gì nữa? Nó sẽ có một tính năng nữa là chúng ta sử dụng được toàn bộ hệ thống brush. Các bạn ghi đi, sử dụng toàn bộ hệ thống brush trong Illustrator của chúng ta. Thì các bạn nhìn này, khi mà tôi đánh một cái chữ như sau, ví dụ các bạn ghi một cái tôi đánh một cái phông chữ này mà tôi muốn rằng là tạo ra một cái chất liệu cho nó rất là tốt, bởi vì các bạn nhìn đây là cái brush của cái trong cái chương trình Illustrator của chúng ta, và khi chúng ta tích vào đây thì nó sẽ không có tác dụng. Các bạn nhìn như này đúng không ạ? Và tôi đã nói cho các bạn biết là trong quá trình khi mà làm thiết kế về cái graphic, là cái giá trị về đồ họa ấy, thì cái tiêu đề chữ thì thường chúng ta sẽ convert nó để làm sao biến đổi nó để cho nó đẹp hơn và tốt hơn cho các bạn. Ví dụ vậy thì chúng ta ấn vào, chọn vào type và chúng ta chọn vào Ctrl Shift O. Sau khi Ctrl Shift O thì nó trở thành đối tượng thường, thì tôi chỉ cần ấn vào đây thôi. Thì các bạn sẽ thấy rằng ở đây tôi đã có một cái chất liệu chữ rất là tốt. Cái brush nó sẽ tạo ra cái cảm giác cho các bạn có thể liên quan đến cà phê, nhìn đúng không ạ? Và chúng ta sẽ chọn một cái màu như phù hợp, ví dụ như này. Cái nét chữ tôi cũng chọn theo tương đồng với giá trị này luôn. Mọi người nhìn này chưa? Vậy thì chỉ convert thì chúng ta mới sử dụng được toàn bộ hệ thống brush này thôi ạ. Và tiếp theo nữa, cái chữ convert nó sẽ có tác dụng gì nữa? Khi mà convert thì nó sẽ sử dụng được một chiêu thức nữa là đổ gradient cho đối tượng. Các bạn ghi đi, đổ gradient cho đối tượng. Đổ gradient cho đối tượng.
Nào các bạn nhìn này, sau khi mà tôi chọn vào đây và tôi ấn vào cái biểu tượng là gradient cho các bạn trước nhé, là trước khi chưa convert thì tôi tích vào gradient nó sẽ không có tác dụng gì xảy ra cả. Nào các bạn nhìn này, tôi tích vào đây nó không tác dụng, tích mãi cũng không có tác dụng, nhìn đúng không? Mà tại sao chúng ta lại sử dụng được gradient? Chúng ta ấn vào Ctrl Shift O. Sau khi ấn vào Ctrl Shift O xong thì sao? Chúng ta sẽ chọn vào gradient thì ngay tức nó sẽ đổ được cái gradient cho em, và chúng ta dùng phím G chúng ta kéo từ trên xuống dưới như này. Okay. Các bạn thấy là đơn giản không? Và khi đã convert được rồi thì chúng ta phải làm được cái gì ạ? Chúng ta có thể điều chỉnh được các vị trí của nó. Ví dụ tôi thích cái chữ A nó sát lại đây một tí, tôi thích chữ F sát đây một tí, và tôi thích chữ E sát đây một tí. Thì các bạn sẽ nhìn thấy một cái chữ nó sẽ có tính là nó sẽ có tính bố cục khăng khít hơn, và nó sẽ chắc chắn hơn khi các bạn dùng những cái tiêu đề chữ. Nhớ nhá, khi convert xong chúng ta có thể điều chỉnh vị trí của chúng lại với nhau. Và sau khi mà convert xong rồi thì chúng ta có thể cách điệu nó để trở thành những cái phông chữ nó khác biệt. Ví dụ các bạn có thể làm cho một cái hãng logo, nhưng phần này là phần chữ của cà phê thì các bạn xem sao, dùng phím Ma, bạn thích vào đây một chút xíu cho tôi, và tôi có điểm chấm tôi kéo đây. Đó, bạn nhìn thấy chỗ này chưa? Ok, cũng tương tự như vậy, tôi tích vào đây và tôi kéo này xuống. Đấy, chữ C của anh rất là đơn giản như vậy thôi. Cũng tương tự như vậy, anh chọn góc chữ A tôi kéo nhảy. Ok, anh cận. Đó, em nhìn nhá, nó bắt đầu nó duyên hơn rất là nhiều so với cái phiên bản em làm. Ok, tôi tích vào đây một cái, tôi sẽ vẽ sao, vẽ cong. Nhìn thấy không ạ? Ok, tích vào đây một cái, chúng ta cầm cái kéo này, siêu. Và cũng tương tự như vậy, nếu em thích thì em có thể tự lựa chọn những cái khác. Cũng ok, tích vào đây, chúng ta sẽ kéo hết cỡ xuống đây một tí. Nhìn không ạ? Ok. Đấy, thì mọi người nhìn thấy chữ cà phê bắt đầu nó cũng đã nó khá là thú vị rồi. Nhìn không? Và đã là chữ đối tượng thường thì chúng ta có thể làm được cái gì nữa? Có những người ta làm chữ E nhưng người ta có thể chọn vào pen, người ta tích vào đây một điểm, người ta tích vào đây một điểm. Ok, người ta tích vào đây một điểm và người ta tích vào đây một điểm. Đấy, nhìn hay chưa? Sau khi làm xong tôi chọn đối tượng 1, tôi chọn đối tượng 2, tôi chọn đối tượng 2 của riêng cái chữ E này thôi, thì tôi dùng Shift F7 để làm gì ạ? Để khi mà chúng ta cắt ra một giá trị thì các bạn sẽ có thấy là nó sẽ đảm ra cái này. Và chữ E bắt đầu tôi có một sự khác biệt. Có những người bảo anh Khánh tại sao anh cắt không chính xác? Ok, vậy đơn giản mà P trừ chúng ta bớt điểm là đi một điểm, bớt điểm là đi một điểm, bớt đi một điểm đi. Nhìn là bớt điểm, anh bớt điểm chưa? Và sau khi bớt điểm xong thì anh chỉ việc dùng công cụ E anh kéo từ đây sang đây thôi. Đó, các bạn nhìn chưa? Ok, tích vào đây mà nhìn chỗ này chưa? Thích nữa thì em bớt luôn cái này luôn. P trừ là trừ điểm, các bạn sẽ cầm này và chúng ta sẽ dùng phím này chúng ta kéo từ đây ra. Đấy, nhìn thấy chữ E chưa? Và sau khi có chữ E xong thì có nhiều người ta thích rằng là cái điểm này này, người ta có thể cầm điểm này kéo xuống đây một tí. Em thấy chưa? Thì cách thức người ta có thể biến đổi một cái chữ cà phê có thể đơn giản như này thôi. Và phần thứ hai, tại sao mà khi convert rồi chúng ta có thể sử dụng những cái biểu tượng đấy, thì trong một số cái trường hợp thì người ta sử dụng cái chiêu thức là làm cho cái chữ nó bóng bẩy lên. Các bạn có thấy một vài cái hãng bánh ngọt không ạ? Người ta hay có chiêu thức là làm cái phong cách này người ta nghiêng ra một tí. Ví dụ chúng ta chọn vào cái biểu tượng xô lệch này, các bạn nhìn xô lệch chưa? Chúng ta cầm biểu tượng này chúng ta kéo nghiêng ra một tí. Nhìn không ạ? Có giống một số cái hãng bánh màu vàng vàng không ạ? Thậm chí người ta còn làm sao chọn một cái biểu tượng xô lệch nữa là chúng ta xô lệch lên phía trên chút xíu, có thấy không? Đấy, một số thể loại bánh là dùng chiêu thức này đây ạ. Các bạn hiểu cái này không ạ? Và phần thứ hai, sau khi làm xong chúng ta ấn vào gì ạ? Chúng ta sẽ chọn vào Ctrl G, Ctrl C và Ctrl gì ạ? Ctrl C và Ctrl B bò. Tôi sẽ đổ một cái màu gì? Màu trắng, tôi sẽ kéo ra đây ạ. Các bạn nhìn thấy có một cái màu trắng chưa? Tạm thời anh Khánh đổ màu ghi để cho các chúng ta cùng nhìn được nhá, được không ạ? Nhìn thấy màu chỗ này màu ghi của anh chưa? Sau đó tôi tiếp tục tôi chọn vào hình này, các bạn nhìn hình này chưa? Tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl B tiếp theo, tôi cho xuống dưới một layer, tôi cho dịch xuống đây, nhìn nào, xuống dưới một layer nữa thì các bạn sẽ thấy ở đây nó có một hệ thống bánh này. Đây ạ. Đấy, dịch sang cái màu ghi này tôi sẽ đẩy màu sang một chút xíu nữa, đẩy lên đây. Đây ạ. Một số thể loại người ta làm kiểu dạng này. Nhìn chưa? Đây là một chiêu thức người ta dùng 3 thể loại chữ. Chữ đầu tiên là dùng gradient, chữ thứ hai là các bạn dùng màu trắng, và chữ thứ ba này bạn sẽ dùng đúng cái màu đó. Có những người ta có thể dùng màu đen được không ạ? Hiểu cách làm chưa? Đây cũng chỉ là cái cách mà người ta nhấn vào một cái giá trị về chữ và tôi muốn làm nổi cái giá trị đó lên thôi ạ. Hiểu không ạ? Ok. Bây giờ tiếp theo,
Trong quá trình khi mà tôi chọn chữ cà phê xong rồi thì bây giờ tôi có thể làm được cái gì nữa, thì bây giờ các bạn nhìn này, cái chữ này người ta có thể làm cho nó bóng bẩy hơn bằng cách này. Tôi chọn vào gradient, tôi kéo đây một chút xíu, tôi kéo đây một chút xíu, tôi kéo đây một chút xíu, thì các bạn nhìn này, cái màu đậm này tôi sẽ kéo vào giữa, cái hai này tôi sẽ kéo ra bên cạnh, tôi sẽ đặt vào vị trí giữa này cho các bạn. Thì nguyên tắc để muốn làm ra một cái chữ mà nó bóng bẩy thì trên sáng, dưới sáng và giữa nó đậm. Ok, tôi sẽ chắc phải đẩy xuống đây, nhìn chỗ này chưa, trên sáng, dưới sáng và giữa đậm, nhìn không ạ? Sau khi làm xong chúng ta sẽ tiếp tục thêm một chiêu thức nữa là Ctrl C, Ctrl F. Ctrl C, Ctrl F thì chúng ta sẽ tạo ra hai phiên bản, và cái phiên bản số 2 thì các bạn sẽ để cho tôi một cái màu đó là màu trắng, nhìn màu trắng chưa? Và sau khi đã chọn màu trắng xong thì các bạn sẽ thấy một điều rằng là tôi sẽ đổi tạo một cái màu cho các bạn dễ nhìn nha, nhìn nhá. Tôi sẽ dùng một cái nét, và cái nét này thì tôi sẽ vẽ một cái rất là thoải mái, đó là vẽ nét song song, nhìn không? Tuấn vào D, chỉ có màu, chỉ có nét đen thôi, nhìn nhá. Lúc này tôi cắt ra giữa nét và hình, tôi chọn đối tượng 1 và tôi giữ shift, tôi chọn đối tượng 2, nhìn hai cái này chưa? Và anh Khánh thực hiện chiêu thức là dùng shift F7 để là cắt dao. Thì cắt dao lúc này chúng ta cắt dao này, đó là cắt dao giữa nét và hình. 7 đó là bài pen, các bạn đã được đi qua. Và sau khi làm xong thì chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta tách bỏ cái hai này ra, và tôi sẽ vứt bỏ đi những cái phần dưới không cần thiết nữa. Tôi chỉ lấy phần trên thôi. Và toàn bộ hệ thống phía trên này thì anh Khánh đã chọn cho nó một cái màu, và chắc chắn đó là màu trắng. Và tất nhiên opacity phải giật giảm xuống. Các bạn nhìn thấy chưa? Đây là một kiểu nhá. Vừa rồi anh Khánh có làm cho các bạn một cái kiểu, đó là một cái chữ được nổi khối theo câu dạng là màu đó copy xuống dưới là màu trắng, xong lại copy xuống dưới lại chính là cái màu đó, đúng không? Thì bây giờ các bạn cũng tương tự như vậy, tôi sẽ làm cho bạn xem nhé. Nhìn thấy chiêu thức này, tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl B. Các bạn biết Ctrl C, Ctrl B đúng không ạ? Và khi Ctrl C, Ctrl P là copy xuống dưới thì chúng ta được quyền chọn cho nó một cái giá trị, đó là stroke. Các bạn nhìn thấy stroke màu đen này chưa? Lúc này tôi chọn stroke là màu trắng được không ạ? Như màu trắng thì các bạn không nhìn được điều gì xảy ra đúng không ạ? Nhưng lúc này người ta sẽ chơi một trò như sau, đó là gì? Người ta sẽ copy, nhìn nhé, màu trắng này, thấy chưa? Màu trắng. Và lúc này tôi sẽ sử dụng toàn bộ cái đối tượng ở phía dưới đó, dùng cho nó một cái bóng. Thì các bạn nhìn này, cách làm bóng cho đối tượng, người ta chọn vào biểu tượng effect, người ta chọn vào style, và người ta chọn vào drop shadow. Drop shadow chính là tạo bóng cho đối tượng. Đấy, thì hôm trước tôi đã chia sẻ cho các bạn biết là cách làm menu rồi, thì bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục cho một giá trị nữa là chúng ta nhấn mạnh những cái tiêu đề trên cho những cái cụm thiết kế của chúng ta, nó bắt mắt hơn, nó long lanh hơn rất là nhiều. Thì bạn chọn vào đây cho tôi. Chúng ta chọn vào style và chúng ta chọn vào drop shadow, và sau khi chọn drop shadow thì bạn sẽ thích vào đây một cái, thì bạn có thể thấy ở đây nó sẽ có một cái bóng không ạ? Nhìn chưa? Nhưng nó có viền trắng này sẽ rất là nổi, hiểu không ạ? Một số hãng bánh ngọt là người ta làm như kiểu này hết rồi. Bây giờ thì các bạn nhìn opacity chính là độ gì? Độ trong mờ của cái đối tượng, nó đậm hay không là tùy thuộc vào cái này. Cái giá trị xô lệch của nó nằm ở đây thì tôi sẽ đặt về giá trị bằng 0. Các bạn sẽ thấy là tôi sẽ đặt bằng 0. Thì ở đây nó sẽ bóng vào các bạn có thể bóng vào giữa không ạ? Và sau khi chọn bóng vào giữa xong thì cái độ nhòe của bóng này tôi sẽ đặt xuống số 3. Ok, và lúc này sau khi xuống số 3 thì tôi sẽ giảm cái này xuống một chút xíu, tôi sẽ đặt khoảng 30%. Đó, các bạn nhìn thấy chỗ này nó sẽ có một chút xíu viền này chị ạ. Và đây là một phong cách gọi là chữ đặt trên nền trắng đấy ạ. Muốn chữ đặt trên nền trắng mà làm nó bắt mắt nha thì người ta sẽ làm này. Đó. Thì đây các bạn sẽ nhìn thấy một cái chiêu thức của tôi, đó là cái này. Kiểu cách này chưa? Ok. Tiếp theo trong quá trình khi mà chúng ta convert chữ chúng ta sẽ có tác dụng gì ạ? Đó là tạo ra một phiên bản, đó là gì? Về logo các bạn ghi. Khi convert chữ chúng ta sẽ tạo ra phiên bản logo. Lúc này chúng ta chọn vào SR, tích đúc vào nha, chúng ta chọn vào S và chúng ta chọn vào các bạn nhớ là sau khi mà học xong cái bài này thì về mọi người hãy tìm những cái cụm từ và tập ghép hai chữ với nhau để tạo ra một sự kết nối làm sao cho nó đẹp. Cái này nó tùy thuộc theo cái giá trị mà hôm nay các bạn được học một chiêu thôi, nhưng mà về nhà các bạn phải đi xem nhiều những cái giá trị này thì các bạn biết rằng là ở bên nước ngoài hoặc là một số những người designer người ta cách điệu nhau để mình học hỏi về cái cách
cách thức, hiểu không ạ? Ok, chúng ta sẽ cho nó trở thành chữ in bằng cách là chúng ta chọn vào T-pair và chúng ta chọn vào trên cây và chúng ta chọn vào đây thì các bạn sẽ nhìn thấy cái chữ này, đúng không? Nhìn này chưa? Nào, sau khi mà đã chọn xong cái biểu tượng này thì người ta có thể chọn cái biểu tượng như sau. Ở đây NR, các bạn nhìn NR chưa? Ở đây thì người ta có thể chọn cái phong cách là chữ này đi, cái chữ này thì nó rất là dễ. Chúng ta sẽ dùng cái phương pháp là chúng ta chọn vào T-pair và chúng ta chọn vào Ctrl Shift O, Ctrl Shift O nhé, các bạn nhớ nhé. Nhìn này, T-pair chọn Ctrl Shift O. Sau khi Ctrl Shift O xong thì đối tượng này đã tách ra thì chúng ta sẽ dùng Ungroup. Thì cái hình này chúng ta sẽ dùng cái công cụ phím A, chúng ta quét vào cả hai điểm này, nhìn điểm này chưa? Chúng ta xóa đi. Hoặc các bạn có thể dùng P trừ là bớt điểm thì bạn cũng có thể bớt được, rất là đơn giản như này thôi. Đó, các bạn nhìn thấy bớt điểm chưa? Và sau khi bớt điểm xong thì chúng ta sẽ nối cái biểu tượng này lại đây một chút xíu. Các bạn nhìn này chưa? Ok. Sau khi đã chọn nối lại xong thì chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ tiếp tục chọn một cái giá trị nữa là chúng ta có thể cắt bỏ phần này đi được không? Ok, chúng ta sẽ cắt bỏ phần này đi. Và chỗ này tôi sẽ chọn đối tượng 1, chọn đối tượng 2 và cắt cho nó thủng đi. Thì các bạn có nhìn thấy chữ NR chúng ta nối rất là dễ dàng không ạ? Nào, sau khi đã làm xong tôi quét qua cả hai và thực hiện cái chiêu thức như sau. Nào. Sau khi mà chọn xong thì lúc này chúng ta sẽ có một cái phương pháp mà chúng ta kiểm tra lại. Nhìn thấy bạn thấy một nhiều điểm không? Một logo nhiều điểm như này thì cái chuyện mà chỉnh sửa nó sẽ rất là khó, thì tôi sẽ bắt buộc tôi sẽ chọn vào P trừ, tôi tích vào đây một điểm, tôi sẽ tích vào đây một điểm, tôi bớt điểm đi. Các bạn nhớ nhé, tôi sẽ bớt điểm đi, như này nó sẽ rất là dễ dàng. Ok, chỉ còn một điểm thôi. Phần thứ hai, bây giờ chúng ta sẽ làm thế nào để cho nó bắt mắt một chút xíu thì cái biểu tượng chữ R này các bạn có thể tích vào đây một điểm và bạn cầm biểu tượng này, nhìn nhé, bạn kéo như này được không? Đấy, chữ R bắt đầu địa hơn chỗ này rồi. Phần thứ hai, chỗ này nó sẽ được đối ngược lại, chúng ta kéo đây, nhìn nhá. Ok, chúng ta sẽ cầm này, chúng ta kéo này P trừ, nhìn chưa? Và lúc này khi mà dùng phím E thì các bạn sẽ tích vào đây một điểm thì các bạn nhìn chỗ này nó sẽ bo được như này. Đó, rồi. Sau khi đã làm xong toàn bộ cái giá trị đó thì người ta sẽ dùng một chiêu thức như sau, đó là người ta dùng cái công cụ nét, người ta tích vào đây một điểm, người ta kéo vào đây một điểm. Hoặc các bạn dùng pen nhé, bạn nhìn này, tôi tích vào đây điểm cạnh, tôi sẽ cầm điểm này tôi kéo vào đây. Tôi đặt ra ngoài này, Shift X. Mọi người nhìn thấy cái nét của mình chưa? X thì chúng ta chọn màu vàng nó dễ nhìn nhá. Lúc này sau khi chọn xong tôi chọn đối tượng 1, tôi giữ Shift tôi chọn đối tượng 2 và tôi cắt cho nó rời thành hai miếng, thì miếng 1 tôi sẽ có được cái này đây ạ, và miếng 2 tôi có được cái này. Lúc này các bạn chỉ cần dùng một chiêu thức thôi, đó là gì? Chúng ta cho chọn cái phương pháp là một cái gradient. Chúng ta chọn một gradient đen trắng. Và cái gradient đen trắng này thì các bạn thấy rằng là tôi sẽ chọn cho nó một cái giải pháp và tôi chọn một cái màu xanh đậm. Và lúc này tôi sẽ chọn một cái màu đó là màu xanh nhạt hơn, nhìn không? Và sau khi tôi chọn xong này, tôi chỉ cần dùng phím Y ngắn tôi chỉ đúng ở vị trí này thôi. Thì các bạn sẽ thấy rằng là cái này kéo tối rồi, cái này lại kéo sáng, thì các bạn sẽ thấy là cái này nó giống như là có khối không ạ? Nhìn chưa? Nó giống như là giấy gập này. Thì đây cũng chỉ là một cái phương pháp người ta nối hai chữ lại với nhau thôi, hiểu không ạ? Còn tất nhiên là còn có những cái chữ mà nối rất là đẹp, ví dụ chữ NB như này là nối rất là đẹp. Chữ NB thì nối rất là đẹp. Và chúng ta sẽ chọn vào UTM. Chúng ta sẽ chọn những cái phông chữ có thể là có những cái có chân. Đấy, các bạn sẽ đẩy. Các bạn nhìn này chưa? Với phông này chúng ta ấn vào Ctrl Shift On là biến chữ trở thành đối tượng thường và chúng ta lại ungroup ra. Thì cái biểu tượng nét ở chỗ này thì tôi sẽ dùng phím E, tôi quét qua toàn bộ và tôi xóa đi. Nhìn không? Cái giá trị số 2 tôi sẽ dùng cái biểu tượng nữa, tôi sẽ đặt vào vị trí này, tôi sẽ cắt mất cái phần này đi ạ. Đây ạ. Cắt mất nhé. Rồi. Tiếp theo tôi sẽ làm cắt mất giá trị này nữa thì cái này nó sẽ rất là đẹp. Rồi, ok.
Nhìn chưa? Và sau khi làm xong thì chúng ta sẽ cầm cái biểu tượng này, chúng ta kéo lên phía trên. Ở đây P trừ đấy. Và chúng ta dùng phím A, chúng ta đẩy toàn bộ hệ thống nét này lên phía trên. Và lúc này chúng ta nối cái biểu tượng này thành chữ gì? Này chưa? Đó. Chữ NB rất là dễ ra, hiểu không ạ? Sau khi làm xong được hai cái biểu tượng này rồi, tôi chọn cả hai này, tôi lại gắn thành một điểm gì? Tôi sẽ dùng P trừ. P trừ là trừ những cái điểm này đi, không cần thiết nữa. Ok, tôi trừ hết điểm này đi. Và chúng ta phóng to lên cho chính xác hơn. Ok, chúng ta kéo này. Đó, rồi ok, tôi sẽ bớt điểm này đi. Đây, tôi bớt điểm này đi. Tôi bớt điểm này đi. Tôi bớt điểm này. Ok, nhìn nhận. Sau khi đã làm xong thì chúng ta có thể làm sao? P cộng. P cộng là thêm điểm vào đây, chúng ta tích vào đây một điểm. Và chúng ta bắt buộc phải chọn những cái điểm này, chúng ta kéo xuống vị trí này. Chúng có thể song song như này đó. Sau khi song song xong, chúng ta dùng công cụ Shift C. Shift C là cái công cụ pen số 4. Nhìn không? Chúng ta tích vào vị trí này và chúng ta bắt buộc là chúng ta phải cách điểm. Chỗ này đang thừa điểm, tôi ấn được P trừ bớt điểm đi một tí ạ. Đó, Shift C là bẻ cong cách trực tiếp, tôi cần tôi kéo này. Nhìn nhá, chỗ này sẽ rất là trơn. Cũng tương tự như vậy, tôi ấn vào P trừ và tôi sẽ chọn cái biểu tượng này, dùng Shift C là bẻ cong cách trực tiếp, tôi kéo này. Chỗ này thừa điểm, tôi lại bớt điểm này đi và tôi chỉ việc kéo từ điểm này sang thôi. Rồi điểm này thì tôi sẽ làm sao bớt thêm một tẹo nữa. Các bạn sẽ thấy rằng là cái này nó sẽ được rất là khá là điệu đà cho cái việc thiết kế của spa. Các bạn nhìn nào ạ? Ok, chọn điểm này sao? Chúng ta sẽ chọn vào điểm này, kéo vào đây. Rồi cái này kéo vào đây một tí xíu. Đấy, như các bạn nhìn chưa? Thì với phương thức này, khi mà chúng ta nối hay những các chữ với nhau nó sẽ có giá trị. Chúng ta cầm điểm này, chúng ta kéo xuống đây một tí nữa. Và nhớ một điều rằng cái điểm này và cái điểm này nó phải song song với nhau. Điểm này và điểm này song song nhau. Đó, thì đây là một trong những cái cách người ta gọi là cách điệu ra một cái chữ. Nhưng mà cái chữ này các bạn có thấy rằng nó khá là thú vị khi mà chúng ta làm về thiết kế logo không ạ? Nhìn này chưa? Ok. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển tiếp theo một cái giá trị nữa là chúng ta sẽ làm một số cái là chữ đánh trong khung. Các bạn ghi đi. Ok, chúng ta sẽ kéo đây. Nào, trước khi vào cái phần chữ đánh trong khung thì có người bảo đấy, bởi vì anh Khánh ơi, vậy thì cứ phải convert vậy thì nó có thấy nào hơi phức tạp quá không ạ? Bởi vì có những người mà khi người ta làm một cái chữ hiệu ứng rất là đẹp rồi, người ta bảo là anh ơi convert đi, convert để làm gì? Convert rồi nhưng mà mỗi tội thì khi đến đấy người ta bảo là thay một cái chữ này thành một chữ khác thì chúng ta sẽ rất là khó khăn, đúng không ạ? Chúng ta lại phải đánh lại từ đầu, chúng ta phải dùng convert lại từ đầu. Vậy thì có cách nào mà chúng ta không cần convert mà vẫn dùng được hiệu ứng gradient? Và phần thứ hai là người ta có thể sử dụng được cả những cái lệnh là brush được không? Ok, vậy thì chúng ta sẽ ghi đi cách làm hiệu ứng không cần phải convert. Được chưa? Nào các bạn nhìn này, tôi sẽ chọn một cái nét vào đây một chút xíu để cho nó trông tử tế hơn một chút xíu, nhìn không ạ? Đó, như này. Để muốn chữ này mà đổ được cái gradient hay sử dụng được công cụ brush thì các bạn chỉ cần vẽ cho tôi một biểu tượng như sau, đó là vẽ cái gradient. Nhìn không? Gradient chưa? Và bạn coi như đây là một cái phong cách của bạn mà sẽ theo, nên chắc chắn là bạn sẽ có một chiêu thức là bạn sẽ đưa nó vào cái graphic style. Bạn muốn cái hiệu ứng này nó mang cái này thì bạn sẽ cầm cái này, bạn néo mất vào đây cho tôi. Nhìn chưa? Bước 1 là cầm một cái miếng gradient kéo vào đây thì nó sẽ là graphic style. Và graphic style thì là một trong những cái phong cách mà bạn chọn theo. Thì bạn chỉ việc lúc này chọn ở đây, bạn tích vào đây cái thì bạn sẽ thấy là đổ được gradient chưa? Lúc này bạn có thể thay đổi một cái chữ khác được. Ví dụ nhìn không ạ? Các bạn có thấy rằng là chúng ta thay đổi được chữ rất dễ dàng không ạ? Và chúng ta có thể dùng phím G để chúng ta tự kéo không ạ? Hiểu cái này chưa ạ? Vậy thì có nghĩa đây là một trong chiêu thức đầu tiên mà các bạn có thể đủ được cái gradient một cách thoải mái mà không bị sao hết. Và vấn thứ hai bảo ok, vậy anh Khánh như vậy thì chúng ta có thể thay đổi gradient được không? Tất nhiên là thay đổi được chứ. Chúng ta sẽ tích đúc vào đây và chọn cho nó một cái màu cam.
tích vào đây, tích đúc vào đây, chọn một cái màu vàng. Thì các bạn thấy là tôi chuyển màu được chưa, hiểu này không ạ? Vậy thì cái này nó sẽ có tính năng là nó năng động hơn rất là nhiều, bởi vì làm sao nó lại rất là hợp với những cái phong cách mà chúng ta đang dùng. CC 2017 có tính năng là package, đúng không ạ? Ví dụ thay một chữ này thành một chữ khác thì giống như hồi xưa chúng ta phải Ctrl Shift thì chắc chắn là không phải làm lại, đúng không ạ? Còn bây giờ chúng ta không cần phải làm lại nữa, bởi vì là chúng ta đã có cái chiêu thức này rồi. Có nhiều người bảo là anh Khánh như vậy thì em chọn rồi cái brush thử xem. Vậy thì chúng ta chọn brush màu nâu chưa? Ok, chúng ta sẽ chọn một cái brush, tôi tích vào đây một cái. Các bạn có nhìn chữ này chưa? Chữ này tôi không thích, tôi có thể chọn một cái nét chữ như này được không ạ? Chạy hơi lâu chút xíu, các bạn nhìn chữ này chưa? Và cái chữ này tôi sẽ sổ xuống và tôi chọn vào giá trị là 0.25. Thì các bạn sẽ thấy là cái chữ của tôi nó sẽ được như này, graphic nhưng viết theo dạng quần bò. Các bạn có thấy là sau này chúng ta có thể làm quảng cáo cho quần bò jean hay là còn cái gì đó, hoặc là các bạn có biết rằng là sau này cái chữ chúng ta có thể là lắp ghép những cái kim cương bên trong được không ạ? Bởi vì đó là vài pattern chúng ta đã học. Hiểu cái tính năng này chưa? Vậy thực chất tính năng nó nằm ở đâu? Thì các bạn ghi đi, cách đào sâu tính năng không cần convert mà vẫn có thể làm sao đổ được gradient và sử dụng được công cụ brush. Các bạn nhìn vào đây, lúc này chúng ta sẽ gõ ra một cái biểu tượng về chữ. Để muốn làm nó cái tính năng về chữ này thì chúng ta sẽ phóng to và chúng ta làm nhá. Các bạn nhìn này. Vậy thực chất nó là cái gì thì bây giờ bạn nhìn vào đây. Nhìn này. Để muốn sử dụng được toàn bộ hiệu ứng của chữ mà khi không cần convert mà vẫn có thể làm được những điều mà các bạn muốn thì chúng ta chọn vào Apparent, nhìn chưa? Sau khi mà chúng ta chọn vào đây xong thì ở đây nó cũng có một cái tính năng, đó là các bạn sổ cái này xuống thì ở đây nó có gọi là Add New Fill, là có nghĩa là nó sẽ tạo ra một cái đối tượng mặt nạ nằm đè trên cái lớp chữ của chúng ta. Nó gồm có hai phần, phần thứ nhất là màu và phần thứ hai là về nét của đối tượng. Các bạn nhớ chưa? Và cái màng đấy nó giống như sự giả định là nó giống như là cái chữ, chứ nó không phải là chữ nha các bạn nhớ nhé. Ok. Và khi mà ấn Add New Fill xong thì các bạn sẽ thấy là ở đây nó có stroke và ở đây nó có một cái biểu tượng là fill. Các bạn hiểu cái này không ạ? Lúc này anh Khánh sẽ chọn cho nó một cái màu, ví dụ anh Khánh chọn một cái màu đỏ hoặc màu hồng gì đó. Các bạn nhìn màu hồng chưa? Tôi muốn có một cái nét được không ạ? Ok, tôi sẽ chọn một cái nét được không ạ? Tích đúc vào đây và tôi sẽ sổ xuống. Tôi chọn một cái màu đó là nét màu nâu nhảy được chưa? Các bạn nhìn thấy nét màu nâu chưa? Giống như thông lệ bình thường thì khi mà các bạn nhớ một điều rằng các bạn dùng chữ thì bạn phải dùng hai chiêu. Chiêu thứ nhất là copy cái đối tượng chữ xuống dưới và dùng cái border, cái viền nó to hơn để nó nằm trên những nền khác, đúng không ạ? Đây các bạn nhìn này, tôi sẽ lấy một cái ví dụ. Một số cái thiết kế củ chuối nằm ở đây. Chúng ta sẽ đặt một cái text. Và cái text đây chắc chắn là màu đỏ rồi. Chúng ta sẽ dùng màu đỏ. Và chúng ta copy các bạn và chúng ta sẽ chọn cho nó đậm lên tí xíu ạ. Thì các bạn có thấy rằng khi mà chúng ta làm sản phẩm mà cái chữ chúng ta lại là màu đỏ và đặt trên nền xanh thì nó rất là chối. Nên thường chúng ta bắt buộc phải dùng một chiêu thức là Ctrl C và Ctrl B. Ctrl C, Ctrl B chính cái chữ này là nằm xuống dưới. Thì sau đó thì chúng ta chỉ cần dùng cái stroke của cái chữ này ra thì nó sẽ là tạo ra một cái biểu tượng như này. Đây nhỉ. Ok, tôi sẽ copy. Ctrl C, Ctrl B. Sau khi Ctrl C, Ctrl B xong thì bạn sổ xuống, bạn chọn vào đây. Các bạn có nhìn thấy cái viền nó to không ạ? Và lúc này tôi sẽ chọn một cái viền đó là gì? X màu trắng. Các bạn có nhìn thấy không ạ? Đúng không ạ? Vậy nó sẽ rất là nét và trên một cái đối tượng mà chúng ta đặt một cái nền này rất là khó chịu, đúng không ạ? Ok, vậy thì đây cũng là một cách xử lý cho các bạn là sau này các bạn làm chữ là trên nền xanh, màu đỏ là trên nền xanh. Có những người bảo ôi anh thấy tại sao mà anh không dùng nguyên một chữ? Vậy thì khi dùng một chữ thì cái nét của đối tượng nó sẽ bị sao? Các bạn có thấy là bé thì không sao, nhưng mà càng lớn thì nó nét lại bị chiếm lĩnh vào chữ không ạ? Nên bắt buộc chúng ta phải nhân hai lớp lên, một lớp trên là không có nét và lớp dưới là có nét to hơn để nó chìa ra ngoài khỏi cái chữ đấy. Hiểu cái này chưa? Vậy thì đến một cái bài toán mà khi chúng ta làm như này, đây các bạn có nhìn thấy chưa? Khi mà chúng ta dùng cái apparent xong rồi thì các bạn có thấy là cái stroke của chúng ta đang bằng 1 và chúng ta tăng giá trị lên thì sao ạ? Chúng ta tăng cái giá trị stroke lên ở số 3 này thì các bạn có thấy là hình nó bị mất không?
đúng chưa? Nhưng trong cái phần mà khi mà tôi đã dạy cho bạn chiêu thức là cái apparent nó hay ở chỗ là nó sẽ cầm cái màu nó kéo đè trên lớp nét được. Nhìn nhá, bây giờ các bạn có nhìn thấy cái nét của chúng ta đang đè trên lớp màu không? Đang ở phía trên không? Thì cái này nó được quyền là cầm đối tượng này, nhìn này, bạn cầm đối tượng nhá, nhìn này, cầm này, kéo lên trên. Thì có phải là cái hình này lên trên cái nét không? Đấy, vậy thì có nghĩa là riêng thằng này chỉ có một thôi. Đấy, nó chỉ có một thôi. Xong chưa? Xong chưa em? Nào, trong phần này thì khi mà các bạn nhớ một cái apparent này nó rất hay là cái ở đấy nó có path và nó sẽ có offset path, là giá trị là các bạn làm một cái viền của đối tượng nó to và nhỏ ra để khi mà các bạn làm cho một số sản phẩm như thời trang chẳng hạn. Tôi sẽ làm chọn offset path cho các bạn xem. Thì bấm preview, các bạn có nhìn thấy cái này nó sẽ bị ra ngoài một chút xíu không ạ? Có nhìn thấy cái hình này ra ngoài chưa? Nào, đây là tôi đang chọn hình nhá, các bạn nhìn thấy hình này chưa? Thì cái hình này tôi sẽ làm sao, tôi tích vào đây và tôi sẽ cho nó thu nhỏ xuống. Các bạn nhìn cho nhỏ xuống chưa? Đấy nhá, nhìn này. Vậy tôi giữ cho các bạn xem này. Sau khi làm xong tôi sẽ add thêm một cái giá trị nữa, cái hình này nhá, màu thay đổi được không ạ? Cho màu vàng, màu hồng như cho các bạn dễ nhìn hơn. Vi đi. Màu đen. Nào. Ở trong phần apparent này tiếp tục một giá trị nữa là chúng ta sẽ chọn đối tượng đó và chúng ta add new, nhìn nhá, add new fill hoặc add new stroke là thêm một cái viền nữa cho các bạn. Thì các bạn sẽ thấy là anh sẽ chọn một cái viền và cái viền này thì các bạn sẽ thấy là tôi sẽ chọn một cái màu nó nhỏ hơn, tôi sẽ chọn một cái màu vàng. Các bạn nhìn màu vàng chưa? Và tôi chọn cái nét nó rơi tầm khoảng giá trị là số gì? Số 1 được không ạ? Các bạn nhìn đi, ở đây nó có nhiều loại viền đúng không ạ? Và cái viền trong này tôi được quyền là chọn cho nó một cái stroke để nó trở thành nét đứt được không ạ? Ví dụ số 2. Các bạn nhìn thấy chưa? Ở trong cùng một chữ nha, tất nhiên là vẫn có thể đánh được chữ khác được đúng không ạ? Nhìn chưa? Vậy thì sau này người ta có thể làm chữ về thời trang rất là dễ dàng, ví dụ. Nhìn chưa? Nó có thể làm icon được không ạ? Icon theo bộ là chữ A, chữ B, chữ C, chữ D, chữ F thì người ta đều làm theo cách này hết. Và chúng ta có thể điều chỉnh lại một chút xíu là cái này có thể làm số 1 được không ạ? Ok. Đó, nhìn chưa? Vậy thì sau khi tôi đã có này xong tôi lại dùng cái gì? Cái stroke của tôi có thể chọn một cái biểu tượng là effect, chúng ta chọn vào path và chúng ta chọn vào offset path chẳng hạn như này. Đó là preview. Các bạn nhìn thấy cái nét của tôi to ra ngoài chưa? Ok, tôi sẽ thu nhỏ lại một tí xíu cho các bạn. Đấy, em nhìn thấy cái nét viền của chúng ta nó to hơn chưa? Ok, to ra nhảy được chưa? Nào, được rồi đúng không ạ? Chấp nhận này. Sau khi đã chọn được cái nét viền xong rồi, bây giờ tôi thay đổi màu. Màu của này tôi không thích màu vàng nữa mà tôi sẽ chọn là một cái màu nâu. Nhìn không? Và các bạn yên tâm một điều rằng là với những cái chiêu thức này thì các bạn có thể đánh bất cứ một chữ gì mà các bạn thích, ví dụ chữ Khánh này. Nhìn chưa? Thì nó có cảm giác là khi mà chúng ta làm về quần bò hay cái gì đó. Đấy. Và tất nhiên có nhiều người bảo là ok, vậy thì cái nét này anh Khánh em có thể chọn một cái nét là brush được không ạ? Đúng không ạ? Chọn nét brush nhé, ấn vào đây phát này tự khắc cái này nó sẽ trở thành brush của các bạn. Nhìn brush chưa? Nhưng brush của chúng ta tại sao bị đứt đoạn nhỉ? Bởi vì chúng ta đang dùng cái stroke làm sao? Các bạn có nhìn thấy cái stroke của chúng ta đang là bị làm sao ạ? Có phải là đang bị nét đứt không ạ? Vậy thì nếu bỏ cái này đi có phải nó trở thành cái này không ạ? Chính xác chưa? Ok. Nào, vậy thì sau khi các bạn hiểu về cái lệnh không cần convert mà chúng ta có thể vẫn đổ được cái gradient và dùng được cái brush rồi, thì bây giờ chúng ta sẽ bật vào một cái file về text. Vậy thì chúng ta làm tiếp. Các bạn ghi nào, chúng ta Ctrl O. Chúng ta sẽ chọn đến ổ E, chúng ta chọn dãy AI và chúng ta chọn đến B. Các bạn nhớ một điều rằng muốn nắm được chữ của anh thì phải làm được bài này. Đấy là nguyên tắc nhé. Bài chữ. Và sau khi bật bài chữ lên thì các bạn sẽ thấy rằng tôi đã có được một giá trị đầu tiên là chính là cái này. Các bạn nhìn nè.
Đây là một trang giới thiệu của sản phẩm. Chúng ta có thể chọn vào Roboto. Các bạn nhìn thấy chữ này chưa? Vậy để muốn làm được cái này thì nó rất là đơn giản thôi. Tôi sẽ cho các bạn xem một cái text. Đây là có phải là cách chèn ảnh vào text không ạ? Còn nhớ cái này không đã? Đây, nó chỉ cần làm cái thao tác này thôi. Tôi sẽ copy lên. Và lúc này tôi sẽ kiếm một cái file, đó là file của plate, và chúng ta sẽ vẽ. Tại vì chúng ta phải vẽ lại, các bạn nhớ nhá. Chúng ta có thể chọn một cái hình xe máy. Và trong hình xe máy thì các bạn có thể đặt sang bên trái, bởi vì tôi thay đổi phong cách một chút xíu. Nhìn không ạ? Lúc này các bạn hãy dùng pen cho tôi, đó là pen. Các bạn tích vào đây cho tôi một điểm, nhìn nhá. Bạn tích xuống đây một điểm, chúng ta các bạn bẻ cong qua cái viền xe máy. Nhìn ạ, chúng ta sẽ chọn vào đây, chúng ta chọn vào đây, chúng ta chọn vào đây, và chúng ta bẻ cong đây. Nhìn chưa? Và chúng ta bẻ cong tiếp ạ. Và chúng ta bẻ cong tiếp ạ. Và chúng ta sẽ đi thẳng vào đây ạ. Có nghĩa là chúng ta chỉ đồ theo cái hướng của cái gần của cái hình thôi. Thì nó có giống cái này không ạ? Đúng chưa? Cái hình đồng hồ nó zigzag nhau thì tôi cũng định đổ zigzag, nhưng tôi không muốn đổ sát mép nó, tôi muốn đổ ra ngoài gần xa nó hơn. Đó, thì sau khi mà làm xong thì các bạn sẽ chọn đối tượng 1, chọn đối tượng 2 và ấn vào căn chôn số 7 thì các bạn có thấy là đấy, tôi sẽ làm đúng cái này đây. Nhìn thấy chưa? Ok. Sau khi mà làm xong được cái biểu tượng này rồi, tôi sẽ copy cái hình này ra thành 2, làm 2 điểm diện để khi bạn chuột phải chọn vào thoát khỏi cái clipping mask ra thì chúng ta sẽ thoát ra ngoài, và cái ảnh này chúng ta sẽ xóa đi, còn hình này chúng ta vẫn còn. Tôi đã đặt màu trắng. Nào. Lúc này chúng ta sẽ kéo cái hình này vào trong thôi chứ, đúng không ạ? Cho xuống dưới đúng không em? Các bạn có thấy là ở chỗ này nó như này không ạ? Khi mà tạo ra những cái biểu tượng như này thì anh Khánh cũng lại tiếp tục chọn một cái giá trị nữa là Ctrl C và Ctrl B bỏ, và anh sẽ kéo xuống một chút xíu và anh chọn với opacity bằng 50%. Thì các bạn có thấy rằng là nó sẽ giống như cái phần mở dưới chúng ta làm không ạ? Như này chưa? Đúng nhảy đúng không ạ? Và cái phần text này các bạn nhớ nhá, chúng ta sẽ giữ phím Alt, chúng ta đẩy lên đây một chút xíu thì đây là text mà gọi là text văn bản. Và các bạn phải lưu ý là cái text văn bản này thì chúng ta phải làm cho cái đối tượng này nó đè lên trên nhé. Nhìn này, text này phải nằm dưới cái hình này. Thì chúng ta sẽ chèn coi như cái miếng này các bạn có nhìn cái miếng màu mờ đấy không ạ? Thì chúng ta coi như là một cái ảnh, thì cái ảnh này phải nằm trên cái text. Các bạn nhớ nhá, có nhiều người là nằm dưới cái text là không có ra đâu nhá. Tôi nói cho bạn biết luôn. Và lúc này người ta sẽ dùng cái biểu tượng type, và chúng ta chọn vào object, chúng ta chọn vào phần gì ạ? Text graph, và chúng ta chọn vào make. Thì khi mà chúng ta tích vào đây một cái thì chữ nó sẽ được tự giãn ra theo cái hình thù của các bạn. Các bạn hiểu cái này chưa? Và lúc này chúng ta chỉ việc làm sao đặt mỗi cái chữ, ví dụ Web3 vào vị trí này là chúng ta đã có sản phẩm Web3. Thì đây là chính là một cái trang gọi là trang giới thiệu về sản phẩm. Hiểu cái này không ạ? Và các bạn nhớ một điều rằng các bạn phải làm được trang này cho tôi. Ok. Tiếp tục chúng ta sẽ chọn đến trang số 2, thì ở đây nó có số này và số này. Các bạn nhìn cái text này chưa? Ok, tôi sẽ giới thiệu cho các bạn vị trí số 2, đó là link giữa frame text với nhau. Các bạn ghi cách link giữa frame text với nhau. Để muốn link giữa các frame text với nhau thì việc đầu tiên là chúng ta có một cái logo và chúng ta đặt ở vị trí rất là oai oăm, là nó có thể nằm ở chéo cánh nhảy, và bên này nó sẽ có một cái ảnh, chỗ này sẽ có một cái ảnh đúng không ạ? Tôi sẽ vẽ cái biểu tượng ảnh như sau. Đây, cái ảnh nó sẽ nằm ở vị trí dưới này. Tại vì thiết kế mà đôi lúc nó bị chéo chéo nhảy này các bạn, hiểu không ạ? Để chúng ta không bao giờ bị gọi là bị gò bó ở bố cục nào chúng ta cũng làm được. Ok, sau đó thì chúng ta sẽ có một cái file text, và cái text này sẽ được nằm ở vị trí này. Các bạn nhìn thấy text nằm ở vị trí này chưa? Và khi mà text nằm ở vị trí này thì nó bị một trường hợp xảy ra là cái text bị nhiều chữ quá, nên là bắt buộc anh Khánh phải dùng chiêu thức anh Khánh kéo sang trái nhảy, đúng không ạ? Và đẩy lên trên nhảy được không ạ? Thì là trình bày nó sẽ đẹp hơn đúng không ạ? Về anh kéo lên nhảy đúng không ạ? Các bạn có đồng ý tôi điều này không? Và như này thì khi kéo xong thì ở đây nó sẽ xuất hiện biểu tượng cái màu đỏ, có nghĩa là đang báo hiệu cho bạn biết là vẫn còn chữ trong cái text đó. Thì làm nào bây giờ? Thì người ta sẽ có một chiêu thức, người ta dùng T và drag ra một cái vùng bên cạnh. Thì nó drag ra vùng bên cạnh chưa? Và cái vùng này tôi sẽ xóa toàn bộ chữ đi, tôi chỉ là cái frame text không có gì. Và các bạn muốn rằng là text này link sang cái này thì tôi chọn đối tượng này và tôi chọn đối tượng này, hai cái với nhau. Nhìn chưa? Chúng ta chỉ cần chọn vào type và chúng ta chọn vào biểu tượng như này.
grid là tự khắc là cái text số 1 sẽ chạy sang khuôn text số 2 cho các bạn. Thì đây là một phương pháp mà các bạn làm catalog hay cái gì đó, các bạn sẽ làm rất là nhiều phần dàn trang. Thì nếu mà để muốn cho xuất sắc cái này thì các bạn chỉ cần kiếm cho tôi một cái tờ tạp chí thôi, bạn sẽ làm lại giống hệt như thế là chắc chắn các bạn sẽ biết là tại sao tôi nói được cái điều này nhá. Tất nhiên hôm trước tôi có chia khuôn text cho các bạn là cách chia thành 3 cột 4 cột đúng không ạ, nhưng đấy là khuôn text đều nhau, còn đây là những khuôn text không có đều nhau cơ mà, đúng không? Nên là các bạn ấn vào đây cho tôi cái, các bạn nhìn text chưa? Đấy, thì cái này link sang text nó tự chạy sang này. Ok, vậy thì sau khi tôi link xong tôi có thể đặt một cái ảnh đè vào chỗ này được không ạ? Ok, tôi sẽ có một cái hình mà tròn, tôi đè vào chỗ này được không ạ? Tại vì thiết kế tôi có rất nhiều trò. Vậy thì cái hình này tôi lại chọn vào object, tôi lại chọn vào text wrap và chúng ta chọn vào make. Thì các bạn thấy chưa? Nhớ một điều rằng nhá, text nó link giữa các frame text và cái này đè lên cái này thì vẫn sử dụng như bình thường chúng ta được. Xong chưa? Rồi, vậy thì có những người bảo là vậy thì em muốn làm 3 cái sao? Text này phải xuống chỗ này nữa một tí được không ạ? Ok. Vậy thì các bạn nhìn này, để muốn xuống được thành 3 cái khuôn text với nhau thì chúng ta lại dùng T và chúng ta lại rác trong cái vùng tiếp theo. Nhìn chưa? Có 3 cái và chúng ta xóa này đi. Lúc này chúng ta chọn text 1, chúng ta chọn text số 2, nhìn ra, và chúng ta chọn vào text số 3. Chúng ta phải chọn được cả 3 nhé. Nguyên tắc không là chọn thằng này với thằng này thôi, mà phải chọn cả 3 cái này thì nó mới làm được điều đó. Chúng ta lại chọn vào object, type, chúng ta chọn đây grid. Nhìn nhá. Đấy này các bạn nhìn này, ở đây nó sẽ không còn được link nữa này. 1 2 3, nhìn nhá. Đâu rồi? Chạy text vào Ctrl Y. Chúng ta chọn vào Ctrl Y, chúng ta chọn vào type, chúng ta chọn grid và chúng ta chọn vào đây. Đây nhá, tôi sẽ này nhảy. Các bạn nhớ grid thì nó bị lỗi nhảy đúng không ạ? Chúng ta sẽ phải bắt buộc phải chơi một trò như sau, chọn 1, chọn 2, chọn 3. Đấy, cái này nó sẽ có lệnh là type, chúng ta chọn vào đây và tháo nó ra. Tháo ra thì nó chỉ có cái phần text số 1 thôi không ạ? Số 1, số 2 và số 3. Đấy, nó đang Ctrl Y. Chúng ta chọn vào type, chúng ta chọn vào grid lại. Nhìn nhận. Ok, vậy thì sau khi mà các bạn đã hiểu về cái thuộc tính text của chúng ta được rồi thì các bạn nhớ mà phải tháo ra và chúng ta sẽ làm 3-4 loại text và khuôn text giống nhau thì nó sẽ làm như được nhảy. Tiếp theo, bây giờ chúng ta sẽ chuyển xuống một loại text nào gọi là text đánh trong khung. Các bạn ghi đi text đánh trong khung. Để muốn text đánh trong khung thì cái việc đầu tiên là chúng ta vẫn phải có khung, đúng không? Chúng ta sẽ có file và chúng ta chọn vào plate. Ở trong phần plate thì các bạn sẽ có một cái thư viện ảnh, các bạn nhớ nhé, các bạn sẽ chọn vào thư viện ảnh giúp anh. Và trong phần thư viện ảnh thì các bạn sẽ chọn vào thời trang chẳng hạn như này. Và trong phần thời trang thì các bạn có thể chọn một cái hình, các bạn có thể làm thiết kế. Đó, ok, các bạn sẽ này chọn cái này. Đây. Trong một giá trị thiết kế nào đó mà bạn muốn là cái text nó chạy theo cái hình này thì chắc chắn chúng ta phải dùng pen, chúng ta vẽ làm cái khung theo cái hình đấy đã. Các bạn có nhìn này không ạ? Tôi sẽ vẽ theo hình khuôn của cái mẫu này. Đó, các bạn nhìn thấy cái khung của anh chị ạ. Và sau khi có khung xong thì cái trong phần text này nó sẽ dùng đó là text số 2. Các bạn nhìn nguyên text số 2 này nhé. Text số 2 này gọi là text đánh trong khung, giống như các bạn đọc truyện tranh thỉnh thoảng nó mọc trên đầu là một cái biểu tượng bong bóng, xong đọc ghi chữ vào đấy ạ. Thì cái này cũng tương tự như vậy, chúng ta sẽ chọn vào đây. Và nhớ một điều rằng chúng ta nên tích vào bên trong, các bạn nhớ nhé, tích bên trong, nhìn nhá. Thì ngay tức nó sẽ có chữ cho các bạn ngay trong cái vị trí này, và chữ này đang là màu đen nên tôi sẽ thay đổi thành màu trắng cho các bạn dễ nhìn hơn. Hiểu này không ạ? Gọi là text đánh trong khung. Cái này chẳng qua là khi mà chúng ta biết được rồi thì chúng ta dàn trang báo các thể loại thì chúng ta làm được hết, bởi vì tôi đang vẽ cho các bạn các trường hợp xảy ra đối với phần text trong phần input. Xong chưa ạ? Vậy thì cái này có nhiều người đặt hỏi, cần gì anh cứ vẽ một cái hình, sau này anh cho một cái hình ảnh cô gái này anh đè lên xong anh chọn chèn ảnh vào text thì có phải nó cũng giống nhau không ạ? Nhưng nó khác nhau ở chỗ này là cái này nó chỉ là một cái ảnh thôi.
Ông làm đấy, ông lại phải ngồi ông cắt cái này ra này, có thấy đâu à? Đâu. Chính vì vậy mà người ta có tách đánh trong khung và tách đánh ngoài khung đấy ạ. Chúng ta chuyển sang tách số 3. Tách số 3 là đánh tách theo đường dẫn, các bạn ghi đi T số 3. T số 3 là tách đánh theo đường dẫn. Cái việc đầu tiên là chúng ta áp dụng được là chúng ta về nhà chúng ta đồ cho tôi một cái giá trị đó là huân chương huy hiệu. Các bạn biết huân chương huy hiệu không ạ? Chắc chắn các bạn dính ngay nó huy hiệu đoàn. Còn đối với em gái thì làm cái hộp bánh thì chắc chắn em sẽ bị dính một cái trường hợp là có một số là công ty cổ phần nó sẽ chạy xung quanh cái vành hình tròn phía trên, xong rồi địa chỉ điện thoại vành xuống phía dưới, thì đấy là cái giá trị tách gọi là chạy theo đường tròn đấy ạ, đúng không? Ok, vậy thì chúng ta sẽ đi vào giá trị đó là tách đánh theo đường tròn. Nhìn thấy hình tròn chưa? Và chúng ta chọn tách này. Nhìn này, tôi tích vào đây này, nhìn này, tích nhá, đừng tích vào đây câu chuyện khác nhá, tích vào đây. Ok. Và trong ngoài chúng ta gõ vào công ty cổ phần bánh kẹo. Nhìn chưa? Ok. Đây là đi từ trái qua phải. Thì các bạn phải nhớ một điều rằng trong trường hợp đi từ trái qua phải này, thì ở đây nó có một cái giá trị là tôi muốn chọn điểm xuất phát. Các bạn ghi đi cách điều chỉnh điểm xuất phát của đối tượng như sau. Làm huân chương huy hiệu nhá. Làm đĩa CD, có nhìn thấy đĩa CD không ạ? Thế đĩa CD người ta có làm không ạ? Có đúng không? Một số nhãn sản phẩm như chai rượu, chai bia thì người ta dùng chiêu thức này. Ok. Nhìn này, để muốn điều chỉnh thế thì ở đây các bạn ý, ở đây tôi có hai cái vạch, các bạn nhìn hai vạch chưa? Vạch 1 và vạch 2 này thì tôi cầm điểm này tôi kéo này, nhìn chưa? Tôi cầm này tôi kéo vào đây. Đây là vạch kết thúc. Còn đây là vạch đầu tiên thì bạn chỉ cần cầm vạch đầu tiên đó, bạn sẽ cầm này, bạn kéo về đây là vị trí đầu tiên của nó. Tất nhiên người ta vẫn có thể sử dụng được toàn bộ những cái hệ thống của bạn điều chỉnh giữa các chữ với nhau bằng phím Alt. Phím Alt bạn đẩy sang phải thì nó giãn ra như này này, em hiểu không? Có nhiều người ta để giãn khoảng cách này và người ta đặt 1, 2, 3, 4, 5 sao ở đây, sau đây người ta có thể làm con dấu nữa. Các bạn biết không ạ? Vô tình một ngày nào đó các bạn có những người mà chuyên gia đi thiết kế con dấu sao ạ? Đó, vậy thì bây giờ cần làm thế nào để cho cái chữ nó chạy ngược lại được không ạ? Để muốn làm được điều đấy chúng ta chọn như sau. Các bạn ghi đi cách làm chữ ngược lại. Có nhiều người bảo chứ anh Khánh ơi, tại sao anh không chọn là góc này và anh xoay như này chữ ngược lại? Đúng rồi, nhưng mỗi tội nó không đúng như cái ý đồ của các bạn thôi. Nhìn thấy chưa? Nó phải nộn ngược như này thì nó là câu chuyện. Thì người ta có một chiêu thức như sau, đó là khi chọn vào text là chúng ta chọn vào type, chúng ta chọn vào text path option, nhìn chưa? Đó thì sau khi mà bạn chọn vào đây thì nó sẽ ra một cái bảng cho các bạn, thì các bạn có nhìn thấy cái chữ flip không ạ? Đấy thì các bạn tích vào đây một cái thì câu chuyện của review nó sẽ là đảo ngược cho các bạn. Nhìn đảo ngược chưa? Sau khi đảo ngược xong thì tôi ấn ok, thì lúc này tôi có thể cầm vị trí điểm này, tôi sẽ kéo vị trí mà tôi thích không ạ? Đó, xong rồi đấy. Có thấy chuẩn không ạ? Nhưng tất nhiên là trong một cụm chữ này thì các bạn phải nhân lên hai hình tròn, một hình tròn là vành lên phía trên, là một vành hình tròn là vành xuống phía dưới, hiểu không ạ? Ok, thì gọi là text chạy theo đường gì? Hình tròn. Còn một loại text nữa được không ạ? Còn text nữa đánh cho text theo tự do, có nghĩa là có những người thì người ta dùng pen, người ta tích vào đây một điểm, người ta tích vào đây một điểm, người ta tích vào đây một điểm, người ta tích vào đây một điểm. Các bạn nhìn chưa? Tích vào đây một điểm, người ta tích vào đây một điểm. Cái câu chuyện này là người ta có thể sáng tạo với cái text của bạn. Đó, civic. Okay. Nó chính là cái này. Có đúng không ạ? Vậy thì rất là đơn giản thôi. Để muốn làm được cái điều đấy thì tôi có ý tưởng rồi, tôi chỉ cần chọn cái này và tôi tích thẳng vào đây này, nhìn nha. Tôi đã có chữ chạy theo. Có đúng cái vừa rồi tôi vừa chỉ cho các bạn không ạ? Nhưng lúc này chúng ta vẽ ra một cái đường path đó là tự do và chúng ta tự tích cái T vào là xong. Nó chính là cái này các bạn. Nhìn chưa? Kiểu này chưa? Và có nhiều người bảo anh Khánh ơi, nhưng mà em thấy cái text này nó bị chui vào trong cái giày mà sao cái text kia của anh nó lại làm được điều đó? Thì các bạn nhớ một điều rằng cái chiêu thức này là chiêu thức mặt nạ, không phải cắt em ơi. Mặt nạ mà. Chúng ta sẽ kéo xuống một chút xíu, chúng ta sẽ đặt vào đây. Mọi người nhìn này chưa? Nó là mặt nạ nhá, nhìn nhá.
Bởi vì em muốn là cái nào là lên trên, cái nào xuống dưới, đấy là việc của em. Ví dụ tôi muốn rằng cái chữ này này từ đây đến đây xuống dưới được không ạ? Được chưa? Thì bạn chỉ cần chọn vào cái chữ, sau đó bạn chọn vào mặt nạ giúp tôi, bạn chọn vào clip và bạn chọn vào công cụ pen cho tôi, bạn tích vào đây một điểm, bạn tích vào đây một điểm, bạn đồ xuống đây. Và cái hình này sẽ để là màu gì ạ? Đấy các bạn nhìn nha, hình là màu đen thì có phải là cái chữ này tự nhiên xuống dưới không ạ? Hiểu chưa? Thì đấy là toàn bộ cái chiêu thức mà tôi đã nói cho các bạn về cái text gọi là chạy theo đường dẫn là như vậy. Ok, nó sẽ làm vào cái này, nhớ nhá. Vậy thì bạn có ý đồ thì bạn sẽ làm được điều đó. Tiếp theo tôi sẽ chọn cho các bạn loại text số gì ạ? Text số 4 các bạn ghi đi. Công cụ text số 4 là một trong những công cụ được nhắc lại hệ thống của text số 1. Nó mang đầy đủ thuộc tính của text số 1. Các bạn nhớ nhé. Thì trong cái phần mà khi chúng ta dùng text trong cái phiên bản Inus thì thực chất chúng ta chỉ học được 4 loại thôi. Còn đây là mấy loại ạ? Nó có 7 loại nhưng thực chất của 4 loại rồi. Đây là text đánh theo gì ạ? Đánh theo chiều dọc và đánh theo thư pháp. Các bạn nhìn này, tôi sẽ đánh. Sorry các bạn một tí, tôi đang ở trong mặt nạ. Thoát ra ngoài đã, được không ạ? Dùng T, tích vào đây cả. Các bạn nhìn chưa? Xuống dòng này thì nó lại chạy sang bên ngang. Các bên này khi mà làm một công nghệ thông tin thì người ta có thể làm ma trận, chúng ta có thể làm nhảy. Hiểu cái này chưa? Ok. Vậy thì text này nó khác so với text 1 là cái chỗ nào thì tôi sẽ chỉ cho bạn biết là tại sao chúng ta học một cái mới biết được cái số này. Số 1 lại biết số 4. Chúng ta tạm thời chọn số 1 nhớt nhá. Nào, chúng ta sẽ chọn số 1. Chúng ta dùng T, chúng ta gõ đây. Các bạn cũng biết đây là một cái cụm từ, một cái cụm chữ. Tôi muốn biến thành chiều dọc thì sao? Thì trong phần đó người ta sẽ có type, người ta chọn xuống một cái biểu tượng nữa, đó là phần horizon. Horizon là theo chiều ngang đúng không? Vertical là theo chiều làm gì? Dọc. Thấy chưa? Nó có phải là T số 4 của các bạn không ạ? Hiểu cái này chưa đó? Vậy thì muốn ngang hay dọc thì bạn chỉ việc điều chỉnh như tôi là xong thôi. Vậy thì thực chất T số 4 tôi không cần quan tâm nữa. Các bạn hiểu cái này chưa đây? Chỉ tất nhiên bạn muốn vẽ lại cho nó lâu nữa thì ok, vẽ được thừa sức. Rồi lại học lại giống như bài số 1. Mỗi tội là làm text theo kiểu chiều dọc thôi. Hiểu chưa? Vậy thì T số gì ạ? T số 5 có giống T số này không ạ? Đúng chưa? Vậy thì nó chỉ là text đánh theo đường dẫn, nhưng mà nó đánh theo đường dẫn là ok. Đánh khung. Có phải như này không em? Và chúng ta có thể chuyển type, chúng ta chọn vào chọn vào horizon thì nó sẽ là nằm ngang. Đúng chưa? Rồi, vậy thì T số cuối cùng, T số 6 nó sẽ làm sao? Đánh theo đường dẫn thì cái này nó được gọi là chạy dọc theo đường dẫn. Các bạn ghi đi, chạy dọc theo đường dẫn. Tích vào đây một điểm, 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 tích vào đây một điểm. Thì cái này nó rất là hay, chỗ này nó khác biệt một tẹo thôi là các bạn tích vào đây thì cái chữ nó sẽ chạy, em nhìn đi, nó chạy dọc theo cái. Vậy thì em có thể vẽ một cái nét mà theo một cái đôi giày, sau đó em vẽ một nét một cô gái, em cho chữ chạy theo được không ạ? Một cô gái có mái tóc là chữ được không ạ? Bởi vì tôi uốn nhiều cái nét mái tóc này thì tôi tạo ra cái này thôi. Hiểu cái này không ạ? Ok, vậy thì đây cũng chỉ là một chiêu thức mà để chúng ta có thể làm được thôi ạ. Trong phần text này thì tôi cũng có giới thiệu cho các bạn một chiêu thức nữa, đó là cái text của chúng ta nó làm sao? Đấy, nó có một vài cái thuộc tính để các bạn lựa chọn để làm sao cho nó text có thể là các bạn làm cho thể thao thì vô tình các bạn sẽ làm một thể thao là thể thao dụng cụ. Các bạn nhìn thấy cô gái mà vẽ giải nộ không ạ? Cầm giải nộ xong múa xong tung không ạ? Thì cái text của nó tôi muốn rằng nó sẽ làm được theo kiểu này. Thì trong phần text đó này các bạn nhìn là tôi sẽ chọn vào type, tôi chọn vào biểu tượng như sau. Chọn vào đây đúng không ạ? Thì các bạn có nhìn cái bảng này chưa? Thì cái bảng này tương đồng với cái giá trị này, các bạn có thể tích đúp thẳng vào cái giá trị này cũng được. Nhìn là tích đúp thẳng. Thì có thấy ạ? Vậy thì tôi hay chọn phương pháp là tích đúp thẳng bởi vì nó nhanh. Nó sẽ ra cái bảng điều chỉnh cho các bạn. Thì tôi ấn preview thì ở đây nó sẽ có sổ xuống cho các bạn nhìn này, những hệ thống này. Thì tôi hay thích đó là chọn vào scale. Nhìn scale chưa? Các bạn có nhìn thấy cái chữ chúng ta sẽ cuốn theo hình dạng giống như 3D không ạ? Như này chưa? Thuộc tính số 2 có đẹp hay không thì chúng ta cứ phải thử á. Ủa xấu điên. Vậy chắc chắn tôi không chọn rồi. Thứ ba bình thường. Và thứ tư chọn không đẹp. Tôi chỉ chọn cái giá trị một đầu tiên và cái scale. Rồi. Đúng không ạ? Thì đây là một trong những cái mà người ta làm khá là tốt trong cái giá trị là các bạn thiết kế. Xong chưa? Rồi.
Tiếp theo công cụ cuối cùng là T cuối cùng, các bạn ghi đi T cuối cùng. Cái tag cuối cùng là một trong những cái tag mà được gọi là sử dụng trong việc thiết kế logo rất là nhiều. Các bạn sẽ chọn cho tôi một cái biểu tượng như sau, đó là chúng ta phóng to một cái. Đó, các bạn nhìn này chưa? Thì để muốn tạo ra một cái cụm chữ nó đẹp, cái cụm chữ mà các bạn thiết kế ở cái tiêu đề đấy, ví dụ như là báo đàn ông hay là cái đẳng cấp đàn ông gì đó, thì hoặc là thì bạn phải điều chỉnh những cái khoảng cách giữa đây đến đây nó khác nhau. Thì các bạn phải để ý này, trong phần hệ thống chữ của chúng ta nó có những cái chữ rất buồn cười, đó là chữ O và chữ O. Em thấy hai chữ O đi với nhau thì có cảm giác xa nhau không ạ? Bởi vì cái bụng của nó sẽ tạo ra cảm giác xa nhau. Nhưng chữ Y đi với chữ N thì các bạn có thấy là gần nhau ạ. Y ngắn và chữ N thì có vẻ gần nhau ạ, bởi vì hai cái nó sát nhau nhỉ. Vậy thì các khoảng cách này nó cũng không được đều như vậy đâu ạ. Vậy thì để muốn làm được điều đấy thì người ta phải dùng một chiêu thức như sau, dùng phím An, chúng ta đẩy sang trái này nó xít lại, đúng không ạ? Các bạn đồng ý không ạ? Nhưng các bạn phải nhớ một điều rằng cái này là điều chỉnh theo máy, và đôi lúc nó không được làm theo cái ý đồ của chúng ta được. Và có nhiều người bảo không, cái này chúng ta phải dùng Ctrl Shift O. Ctrl Shift O tất nhiên chúng ta làm được, đúng không ạ? Ctrl Shift O thì lúc này chúng ta ungroup ra, thì lúc này chúng ta cầm điều chỉnh, chúng ta chỉnh sang đây, rồi chỉnh sang đây, ok. Nhưng vấn đề là bị sao? Đã bị convert mất rồi, không còn giá trị nữa. Ok, vậy tôi sẽ Ctrl Z lại chút xíu, thấy chưa? Nhìn này, thì cái T số 7 nó giải quyết được vấn đề đấy cho em. T7 là điều chỉnh trực tiếp chữ ở đến vị trí. Tôi thích cái chữ D này, tôi tích vào nó, nhìn này, T số 7, nhìn này, thích chữ D, chọn vào chữ D luôn và tự có kéo to đùng luôn. Vậy thì tôi có thể nhấn mạnh cái chữ đó nào, hoặc là các bạn có thấy là 30% hay gì đó bạn muốn kéo mạnh, ok, kéo hơn to vị trí luôn. Phần thứ hai, bạn thích là nó là màu gì, bạn chọn màu nước. Đấy, thích cái chỗ này em bình thường em phải quét qua, đúng không ạ? Đây không, tích phát chọn màu luôn thì nó sẽ nhanh hơn. Và phần thứ hai, muốn nó trở thành cái biểu tượng xoay, đúng không ạ? Nó có thể xoay được như này không ạ? Các bạn có biết ở phần ký tự đặc biệt là chúng ta đánh cm vuông không ạ? Số 2, đúng không? Vậy tôi cho bạn xem là đây coi như chữ E là số 2, đúng không? Tôi cầm chữ E tôi kéo phát lên đầu. Rồi chưa đã, nên là T số 7 rất là mạnh. Và T số 7 tôi nói thật cho bạn biết là tôi sử dụng trong phần thiết kế logo và thiết kế những cái cụm chữ là tôi dùng cái chiêu thức này nhiều nhất. Phần thứ hai, trong phần chữ này tôi sẽ tích vào đây và tôi sẽ cần kéo sang đây một chút xíu, bạn nhìn chưa? Ok, tôi sẽ cầm này, tôi kéo một chút xíu. Tôi tích vào đây một tí, tôi kéo sang đây một tí. Tôi tích vào đây, tôi sẽ kéo một tí. Và tôi tích vào đây, tôi sẽ kéo một tí. Bạn hiểu cái này chưa đã? Vậy sau khi mà bạn làm xong, bạn nhìn thấy cái chữ đi dài chúng ta có tính kết cấu rất là ngoách. Hiểu không? Nào, vậy thì nó còn làm được cái gì nữa? Ok, tôi tích vào T, tôi sẽ kéo vào này, tôi kéo vào này. Bạn nhìn chưa? Đây gọi là đi dài về chữ đẹp. Ok. Nhìn chưa? Ok, tôi cầm này, điểm này tôi sẽ kéo đây một tí xíu. Cầm điểm này tôi sẽ kéo đây tí xíu. Cầm này, đấy, tôi sẽ đi ra như này thôi. Và tôi sẽ chọn cho nó một cái màu, đó là màu đen, màu xanh này chẳng hạn. Tại sao lại có những người này bảo là ôi anh Khánh ơi, tại sao anh cứ làm trông buồn cười? Ok, vậy thì các bạn đã bao giờ phóng to cái hình này ra chưa? Đã bao giờ phóng to chưa? Phóng to rồi đúng không? Bây giờ người ta mới dùng chiêu thức là chọn là file, chọn là palette. Chúng ta sẽ chọn một cái giải pháp như sau. Tôi sẽ back lại, tôi chọn vào thời trang. Tôi sẽ kéo xuống một tí. Ok, các bạn nhìn này, tôi sẽ kéo vào đây ạ. Nhìn chưa? Tôi tạm thời tôi bỏ đây nhá. Nhìn này, tôi sẽ chọn vào pen. Thích vào đây một điểm, thích vào đây một điểm. Bẻ cong vào đây đúng không? Ok, bẻ cong thoải mái đi. Đấy, có những người ta tận dụng này này. Nhìn này. Sau khi làm xong tôi chọn vào cái hình này cho xuống dưới tất cả và đổ một cái màu. Nhìn chưa? Tôi khóa cái chữ này bằng Ctrl. Khóa cái chữ này lại, nhìn chưa? Khóa cái chữ này bằng Object, chúng ta chọn vào Ctrl 2. Thì cái hình này lúc này tôi đặt vào đây được không ạ?
Nhìn này, cho xuống dưới tất cả, chọn đối tượng số 2 và Ctrl số 7. Thì các bạn có thấy rằng nó tận dụng cái này để làm ra một cái sản phẩm mà người ta nằm ở trong khung này không ạ? Nhìn này chưa? Đấy, có những người ta đặt như này. Vậy thì chỗ này tôi có thể đặt một cái túi sách được không ạ? Ok, vậy tôi đặt một thằng người lại trò ra chỗ này được không ạ? Vậy thì người ta đang tận dụng các khoảng trống của một cái chữ để làm thiết kế. Đó là form hình của thiết kế. Chứ không nhất thiết là chúng ta phải vẽ một cái form hình tròn không? Tôi đặt luôn trong chữ. Tôi làm bìa tạp chí rất đẹp mà. Hiểu không ạ? Vậy thì tôi hy vọng rằng các bạn cũng làm như thế cho tôi. Thì cái T số 7 nó sẽ giúp cho các bạn điều này nhá. Ok, tiếp theo tôi sẽ dạy cho bạn tiếp theo một cái giá trị nữa là chúng ta chế dấu. Các bạn ghi đi cách chế dấu. Tại sao chế dấu? Bởi vì là có những cái phông mà chúng ta dùng phông chữ của nước ngoài thì rất là đẹp, mỗi tội nó không có dấu. Bây giờ chúng ta phải chế dấu chứ, đúng không? Coi như là chúng ta chế dấu đi. Các bạn để ý này, trong một số thể loại về phông chữ, nó không hỗ trợ về đánh tiếng Việt. Không hỗ trợ đánh tiếng Việt có nghĩa là bạn không đánh được tiếng Việt, đúng không ạ? Nhưng nó vẫn hỗ trợ cho các bạn về mặt thay đối tượng đó trở thành một cái cô dấu như tiếng Việt. Thì để muốn thay được điều đó thì chúng ta sẽ chọn như sau. Chúng ta chọn vào type và chúng ta chọn vào đây. Các bạn cái này chưa? Đây là gọi là thư viện hình của cái chữ đó, đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ có một cái biểu tượng này thôi, chúng ta kéo xuống thì ngay lập tức nó sẽ mặc định cho các bạn là phông chữ đó là phông chữ gì. Phần thứ hai, hệ thống dấu. Trong đây các bạn nhìn này, tôi muốn chữ này là chữ O nhé, các bạn nhìn nhá. Thì tôi sẽ chơi trò này, tôi quét qua đã, nhìn nhá. Sau khi quét qua xong thì tôi sẽ kéo xuống một chút xíu và tôi tìm chữ O. Đâu rồi em? Nữa ở đây, các bạn nhìn này chưa nhá, thì tôi tích này đó, nhìn này chữ O, hiểu không? Còn có trường hợp bảo là anh Khánh ơi, vậy thì nhưng mà em thích là cái O này là phải O đời bé cả. Ok, vậy thì tôi tích cái đời này được không? Vẫn là đời to. Xuống dưới nữa đi. Có không em? Đây đúng không? Tích rồi. Nhưng có những các bạn bảo là ôi vậy thì nó lại không có cái dấu đó thì tính như bây giờ làm nào? Vậy thì tôi sẽ chơi trò như sau, là tôi tích ra ngoài. Các bạn sẽ tích ra ngoài và tôi sẽ gõ một cái biểu tượng hình không có gì nhá. Nhìn này, nó vẫn là tích nhá, nhìn nhá. Sau đó bạn tích cho tôi một cái dấu O thì chúng ta sẽ chọn một cái, ví dụ chữ Á. Tôi có chữ Á thôi nhưng mà không có chữ O. Vậy thì các bạn có đồng ý với tôi là sau khi mà tôi chọn xong này tôi ấn vào Ctrl Shift O có không ạ? Và Ctrl Shift O là biến chữ trở thành đối tượng thường rồi. Thì khi đối người chúng ta có thể được quyền là chọn ungroup để lúc này làm sao? Nó tách ra. Nó tách ra thì ở đây nó có hai chiêu thức. Chiêu thức thứ nhất là bạn dùng công cụ phím A, bạn quét qua một nửa phần phía dưới bạn xóa đi. Bây giờ nó còn lại cái gì? Cái dấu, thế là vậy thì nắp cái dấu vào. Hiểu cái này chưa? Và cái dấu đi thì các bạn nhớ một điều rằng là chúng ta phải thu nhỏ lại làm sao cho nó phù hợp với cái thiết kế của chúng ta, nhìn nhận. Còn cách thứ hai nữa là các bạn không có cái phông chữ đó luôn thì bạn hãy chọn cho tôi một cái phông chữ tương tự. Phông chữ tương tự thì hệ thống dấu sẽ tương tự thì chúng ta lắp vào thì nó sẽ rất là dễ đẹp, chứ không phải là chúng ta tự vẽ ra dấu nhá. Các bạn nhớ nhá. Trường hợp bất đắc dĩ mới là vẽ phông chữ thôi, vẽ dấu thôi, còn bình thường nó có dấu sẵn rồi chúng ta chỉ việc bôi bì vào thôi. Hiểu cái này chưa? Tiếp theo trong cái giá trị nữa thì người ta có một cái gọi là thư viện hình. Thư viện hình thì các bạn sẽ gõ ở đây trong các phần bảng thư viện hình này, nhìn này, tích vào đây một cái, gõ vào đây biểu tượng cho tôi đó là V kép. Nhìn V kép chưa? Sau khi tôi có V kép xong tôi sổ xuống ngày xuống thì các bạn nhìn đây tôi chọn wedding, nhìn lên đây là phông của dấu chưa? Tôi sẽ dùng cái T tôi tích vào đây một cái và tôi tích nút vào đây này, nhìn này. Thì các bạn có nhìn thấy biểu tượng new mới, tôi có thể tự dùng cái này không ạ? Ctrl Shift gì? Trở thành đối tượng thường. Thế được rồi đấy. Và bạn đặt là giảm giá 30% là có, chắc chắn ăn ngay, đúng không? Phần thứ hai, khi bạn kéo xuống dưới một chút xíu nữa thì các bạn sẽ thấy đây hệ thống bản đồ. Tôi thích lấy cái bản đồ để nó làm một cái background cho cái thiết kế của tôi. Đấy, bản đồ ở đây. Nhìn ra bản đồ chưa? Ctrl Shift O và chọn cho nó một cái biểu tượng màu xanh nhạt. Tôi nói cho bạn biết luôn, cái chiêu thức này người ta được dùng trong thiết kế catalog rất là nhiều. Này, backdrop cho sân khấu người ta dùng cái này. Tôi chọn cái gradient là màu xanh đậm nhá, sau này xanh nhạt nhá, cho xuống dưới nhá. Nhìn chưa? Tôi sẽ đặt vị trí này, đặt đây. Đấy, có nhiều cái backdrop và đặt này, biểu tượng nhảy. Phần thứ hai là khi mà tôi chọn xong tôi sẽ đổi opacity nhưng mà mờ chút xíu. Nhìn chưa? Tầm cỡ quốc tế.
Một số cái background đằng sau một số cái thiết kế người ta hay để chiêu thức này, thì bạn có thể lấy bản đồ thế giới theo cách của tôi. Hiểu cái này chưa đã? Vậy thì biết lấy chưa? Vậy thì có những người ta tận dụng được cái gì nữa trong cái phần thư viện hình, thì thư viện hình nó có rất nhiều. Trong cái phần wedding này các bạn nhìn thấy, kéo xuống dưới một chút xíu nữa thì ở đây nó có wedding nhảy, thì các bạn có nhìn thấy biểu tượng cái kéo không ạ? Ở trong một thiết kế về cái các bạn biết cắt tóc rồi đúng không ạ, hoặc là cái cắt giấy rồi đó. Ok, tôi muốn tạo ra một sự khác biệt, tôi ấn vào đây, tôi chọn là thư viện cho nhà may Civic, tôi chọn vào stroke và tôi chọn vào nét đứt, được không ạ? Và tôi chọn vào 0.25. Các bạn có thấy nét đứt của tôi như này chưa? Lúc này tôi sẽ việc làm sao tôi dùng T, tôi tích đây một điểm, tôi sẽ tích đúng vào đây. Có cái kéo rồi, cái kéo tôi chọn màu hồng được không ạ? Chúng ta sẽ tắt bỏ cái mạng đi một tí. Nào, vậy thì khi mà tôi có xong này thì các bạn có thấy rằng là tôi đã có được cái màu hồng không ạ? Nhìn ra, và đặt ở vị trí này này, phím O đặt đối tượng này, đặt vị trí này, thu nhỏ lại tí xíu. Em đã gì xem phim chưa? Xem phim, cái vé xem phim nó có cho trò này đấy, nó có cái đoạn mà nó thể hiện cái kéo này. Ok, vậy thì đây cũng chỉ là cái cách nhận thức là mày phải xé chỗ này này, hiểu không ạ? Vậy đây cũng có thể tạo ra một cái tín hiệu về đồ họa cho việc em có thể làm cho nhà may hay là cái gì đó. Em thích cái này, bảo cái này phải cong vút lên đâu. Ok, tôi chọn về cộng thích thêm điểm rồi dùng shift C tôi bẻ cong như này được không ạ? Thì cái giá trị nó sẽ là như này. Hiểu cái này chưa đã? Vậy thì cái thư viện hình chúng ta sẽ giúp ích cho chúng ta rất nhiều. Cái mặt nguyệt chúng ta cũng làm. Các bạn có nhìn biểu tượng này không ạ? Làm hồ sơ, biết làm hồ sơ không ạ? Hồ sơ yếu lý lịch hay dùng cái này này. Chúng ta chỉ cần tích vào đây một cái, chúng ta tích đúp vào đây. Ok, sau khi làm xong đúng không ạ? Thì chúng ta chỉ việc copy cái này này. Ok, xong đây. Và Ctrl gì ạ? D. Đúng không? Có nhiều người bảo anh Khánh được không? Em thích nó phải nộp ngược lại cơ. Vậy thì ok, tôi đã chỉ cho bạn ngược lại. Chúng ta sẽ vẽ các trường hợp mà chúng ta liên quan text, chúng ta copy này. Nhìn này, các bạn muốn nộp ngược lại, chúng ta dùng lệnh là Ctrl Shift Alt D, chuột phải, chọn vào Transform, chọn vào Ctrl Shift Alt D, các bạn ghi đi. Ctrl Shift Alt D là gì? Copy nộp ngược. Đấy, tôi hay dùng cái chiêu thức đấy. Còn phần text thì các bạn phải nhớ là các bạn phải làm nhiều, bởi vì khi bạn làm nhiều, bạn chép nhiều những cái cụm chữ đồ họa của người ta thì bạn ít nhất bạn học được cái phong cách người ta đặt chữ nào và nó tây thế nào, đúng không ạ? Chứ còn chúng ta cũng chỉ dừng ở mức độ là chúng ta biết như thế nhưng chúng ta không làm thì cũng không ai cứu được các bạn, bởi vì tầm này tôi sẽ là người ít vẽ ra. Tôi nói cho bạn biết nha, tầm này là tôi sẽ là người ít vẽ để cho các bạn vẽ là chính và tôi nhận xét thôi. Chứ cái gì tôi cũng vẽ thì chắc chắn chết, hiểu không ạ? Nào, chúng ta sẽ chọn vào Transform và sau đó thì các bạn sẽ thấy ở đây nó có một chiêu thức như sau, là tôi chọn là View. Rồi sẽ có một cái biểu tượng là X và Y. Các bạn có thấy đối xứng không ạ? Nhìn đối xứng lại chưa? Thì các bạn phải để ý là trong phần này ở đây nó có thuộc tính là đây là đặt vào điểm tâm ở giữa. Tôi sẽ đặt tâm sang bên đây phải thì nó sẽ làm sao? Là đối xứng này. Nhìn không? Nhìn này, preview này, trước này. Preview là sau này. Trước, sau, trước, sau. Nhìn là đối xứng chưa? Nhưng mà lấy ở cạnh bên tay trái ở chỗ này này. Và sau khi đó thì bạn có nhìn thấy chữ copy không ạ? Ấn vào copy, tạo hai cái và lúc này chúng ta có phải là dùng Ctrl gì? Ctrl D được không ạ? Nhìn Ctrl D chưa? Ok, vậy thì có phải bây giờ nó đối xứng không em? Vậy thì chiêu thức này là chiêu thức mà dành cho bạn Hùng, bởi vì bạn Hùng hồi xưa là có làm một cái giấy khen. Hùng còn nhớ làm giấy khen không ạ? Vậy thì chúng ta có thể tạo đường viền này, đặc biệt là chúng ta tạo đường viền trong một số giấy khen ở Việt Nam người ta dùng chiêu thức này, còn giấy khen của nước ngoài thì người ta dùng những họa tiết khác, không dùng chiêu thức này. Hiểu cái này chưa đã? Ok. Vậy thì anh Khánh có chia sẻ cho các bạn về cái type và cái biểu tượng như vừa rồi đó. Ok. Thì bài chữ hôm nay anh sẽ khép lại một giá trị như này để cho các bạn có thể tự làm. Các bạn hiểu cái này chưa? Ok, tất nhiên còn một vài cái nhỏ nhỏ nữa thì ví dụ như có những người này chọn vào đây tạo hiệu ứng thì tôi đã nói cho bạn là chọn vào đây thì tự khắc nó có hiệu ứng rồi. Hiểu này không ạ? Sao? Làm chưa? Rồi, bây giờ về nhà các bạn lại luyện giúp tôi nhá, phần chữ được không ạ? Bây giờ cô USB tôi sẽ copy bài chữ này cho mọi người luyện. Về làm lại cho tôi từ bài đầu đến bài này, từ đây làm hết tất cả này thì em làm được phần chữ của tôi rồi đấy. Nhá.
Làm xong này xong bắt đầu là chúng ta đi vào sản phẩm thật. Thì hôm trước tôi có giới thiệu cho các bạn là tôi làm cho các bạn một cái quyển catalog rồi, thì các bạn cũng nên làm cho tôi quyển catalog. Sau đó bạn sẽ làm cho tôi các dạng menu như sau, đó là menu để bàn, menu treo tường và menu quyển. Menu quyển sẽ gồm có 4 trang, menu treo tường sẽ gồm có 1 trang thôi, bởi vì nó treo trên tường mà, đúng không? Nó chỉ có 1 tờ thôi, nhưng mà nếu mà nó nhân được ba cái thì bạn phải làm 3 tờ, nhưng mà cái đấy là 1 tờ thôi và bạn nhân bản ra cho tôi. Còn menu để bàn thì lại là một câu chuyện khác. Menu để bàn nó cũng chỉ có 1 tờ thôi, vậy nó có mặt trước và mặt sau, nó nhét vào cái miếng VK cho các bạn. Vậy thì có nhiều người bạn không biết đúng không ạ, đến một chỗ nhà hàng đó đi rút luôn cái đó, hoặc là lấy thước đo cái chỗ đó thôi, thì bạn sẽ làm thấy rất là chuẩn, hiểu chưa đã? Kiến thức thực tế nó lấy đâu, lấy từ cái giá trị bạn đo chính sản phẩm thật của người ta thì là đúng nhất nhá. Ok, bây giờ thì tôi sẽ tắt bỏ cái này đi vào.